Chào mừng mọi người đến với bài phân tích tư liệu hôm nay. Chúng ta thường nhìn lịch sử qua những con số hay các vương triều hưng thịnh, nhưng đôi khi lịch sử lại mang màu sắc u ám, giống hệt một hồ sơ tội phạm rùng rợn. Hôm nay, chúng ta sẽ lật lại hồ sơ của một nhân vật được coi là khét tiếng bậc nhất lịch sử Việt Nam, Lê Long Đĩnh, người đã khiến vương triều Tiền Lệ sụp đổ chỉ sau 4 năm ngắn ngủi. Nào, hãy cùng đi thẳng vào vấn đề nhé. Chúng ta sẽ không chỉ điểm lại giã sử mà thực sự tiến hành một cuộc khám nghiệm tâm lý học ngay trên chiếc ngai vàng đẫm máu đó. Và đây là một chi tiết cực kỳ chấn động được ghi lại trong thư tịch cổ. Mọi người hãy tưởng tượng xem, ông ta dóc mía ngay trên đầu một nhà sư tên là Quách Ngang, rồi giả vờ lỡ tay làm lưới dao trượt xuống cho chảy máu. Và sau đó, ông ta pháo lên cười thích thú. Đọc những dòng này, chúng ta nhận ra ngay, đây không phải là kiểu cai trị hà khắc thông thường. Đây là một sự tàn ác đến mức bệnh hoạn. Chúng ta đang đứng trước một hiện trường tội phạm hành vi, cần được giải mã, chứ không chỉ là một sự kiện lịch sử trong quá khứ. Vậy câu hỏi lớn đặt ra ở đây là, Lê Long Đĩnh vốn là một ác quỷ bẩm sinh, hay chính thứ quyền lực tuyệt đối đó đã làm biến dạng bộ não của ông ta? Giới nghiên cứu lịch sử và tâm lý học thần kinh hiện đại đang bắt đầu nhìn nhận lại nhân vật này. Thay vì chỉ phán xét về mặt đạo đức như trước kia, họ đi sâu tìm kiếm cơ chế thần kinh thực sự đứng sau những hành vi phi nhân tính đó. Để làm rõ điều đó, chúng ta sẽ bước vào phần đầu tiên, phân tích xem ông ta thực sự là một bạo chúa hay một bệnh nhân. Hãy nhìn vào hồ sơ tội ác của ông ta, nó thực sự mang tính hệ thống, từ việc tàn nhẫn quấn rơm tẩm dầu vào người tù nhân rồi châm lửa đốt sống, cho đến cái thú tiêu khiển nhốt người vào lồng dưới lòng sông, cứ để mặc cho nước triều dâng lên làm họ ngạt thở từ từ. Thậm chí, ngay cả trong những buổi thiết triều trang nghiêm nhất, ông ta lại sai các kép hát pha trò, nhại lại giọng điệu tấu chỉnh của đại thần. Việc đập vỡ mọi quy chuẩn xã hội và tận hưởng nỗi đau của người khác như một vở kịch thế này, nó cho thấy một sự tách rời cảm xúc cực kỳ nghiêm trọng. Nhưng mọi thứ đều có nguồn cơn của nó. Nguồn cơn đó đưa chúng ta đến giai đoạn thứ hai, sự ám ảnh tâm lý sau khi tự tay sát hại người ruốc thịt. Quay ngược thời gian lại năm 1005, mọi thứ bắt đầu bằng một cú sốc vô cùng bạo lực. Khi vua cha Lê Đại Hành băng hà, một cuộc nội chiến đẫm máu kéo dài tận 8 tháng đã nổ ra giữa các hoàng tử. Cuối cùng, người anh trai là Lê Trung Tông giành chiến thắng. Nhưng, ông ấy chỉ ngồi trên ngai vàng đúng 3 ngày. Trong một đêm tối thâm nghiêm, Lê Long Đĩnh đã phát động một cuộc đảo chính, sai người trèo tường vào đoạt mạng chính anh ruột của mình. Cái đêm đẫm máu đó, thực chất đã gieo rắc một chấn thương tâm lý khổng lồ vào chính tâm trí của ông ta. Và hậu quả của cú sốc đó là gì? Bộ não của ông ta bắt đầu bị thống trị bởi một trạng thái lâm sàng gọi là paranoia, hay chúng ta thường gọi là chứng hoang tưởng. Những người mắc paranoia luôn bị dằn vặt bởi sự nghi ngờ vô cớ, với ảo giác rằng có kẻ đang âm mưu hãm hại mình. Hãy nghĩ xem, chiếm được ngai vàng bằng một vụ ám sát trong đêm, Lê Long Đĩnh luôn phải sống trong tâm thế của một kẻ bị bao vây. Ông ta tin rằng bất cứ ai xung quanh cũng có thể lặp lại kịch bản tàn khốc đó với chính mình. Tất nhiên, paranoia kéo theo một hệ lụy cực kỳ tàn khốc, sự cô lập tâm lý tột độ. Ông ta tự nhốt mình vào một tháp ngà của sự nghi kỵ, cắt đứt mọi lời can gián trung thực và tự tạo ra vô số kẻ thù tưởng tượng trong chính triều đình của mình. Nó giống như một vòng lặp không lối thoát vậy. Nỗi sợ hãi sinh ra sự hung hăng lại đẻ ra thêm bạo lực. Tâm trí ông ta lúc này thực sự đã hoàn toàn đứt gãy khỏi thế giới thực. Sự đứt gãy đó dẫn chúng ta đến phần thứ ba, dưới góc nhìn của khoa học thần kinh, khi quyền lực thực sự xóa sổ sự thấu cảm. Những hành vi tàn ác mà chúng ta vừa nhắc tới ở đầu bài, giới tâm lý học định nghĩa đó là sadism. Nhìn bề ngoài thì đây là sự tàn nhẫn, nhưng đối với những nhà cai trị độc tài, nó hoạt động như một cơ chế phòng vệ bị bóp méo. Nghe có vẻ kỳ lạ đúng không? Thực ra, ẩn sâu bên trong càng bất an, càng hoang tưởng bao nhiêu, thì họ lại càng phải phô trương sức mạnh bấy nhiêu bằng cách hành hạ và làm nhục kẻ khác. Nỗi đau của nạn nhân, theo một cách bệnh hoạn, lại chính là minh chứng duy nhất giúp họ cảm thấy mình đang nắm giữ quyền thống trị. Khi chúng ta kết hợp paranoia, sadism và thứ quyền lực tối thượng, y học hiện đại có một chẩn đoán rất rõ ràng cho tình trạng này, hybrid syndrome, tức là hội chứng kiêu ngạo. Mọi người hãy lưu ý chữ mắc phải ở đây. Nó không phải là căn bệnh sinh ra đã có. Hybrid syndrome bị kích hoạt chính bởi một môi trường chứa đựng quá nhiều quyền lực, thành công tột đỉnh và hoàn toàn không có bất kỳ rào cản hay sự kiểm soát nào. Thật trùng hợp, đó chính xác là bức tranh của triều Tiền Lê lúc bấy giờ. Nếu lật lại sử cũ, các sử gia thời xưa thường chỉ dùng lăng kính đạo đức để phán xét. Họ quy cách sự sụp đổ này hoàn toàn là do sự hoang dâm, tà ác bản ngã. Nhưng khoa học thần kinh hiện đại lại cung cấp một bức tranh xấu sắc hơn. Dưới góc nhìn này, đây là hậu quả của hybrid syndrome. Chúng ta đang nói về một sự suy thoái thần kinh sinh học thực sự, một căn bệnh phá hủy hệ thống thấu cảm trong bộ não của vị hoàng đế. Để thấy rõ hơn, mọi người hãy nhìn vào sự trùng khớp đáng kinh ngạc giữa triệu chứng lâm sàng và ghi chép lịch sử trên bảng này. Triệu chứng khinh miệt người khác khớp hoàn toàn với việc ông ta làm nhục các bậc tu hành. Trạng phái bồn chồn, bốc đồng rất khớp với việc liên tục cầm quân đi chinh phạt. Và đặc điểm mất liên lạc với thực tại,
Chính là cội nguồn của những hình phạt đầy tính sân khấu, kỳ dị mà chúng ta đã dùng mình khi nhắc tới ở phần đầu. Tất cả những phân tích nãy giờ quy tụ lại thành một khái niệm cốt lõi, The Power Paradox, tức là nghịch lý quyền lực. Các nghiên cứu đã chứng minh rằng quyền lực tuyệt đối theo đúng nghĩa đen sẽ làm tắc nghẽn hoạt động của tế bào thần kinh gương trọng não. Đây là những tế bào giúp chúng ta thấu hiểu nỗi đau của đồng loại. Khi cơ chế này bị đình trệ, nó tạo ra một sự thiếu hụt thấu cảm tột độ. Bộ não trở nên vô cảm, y hệt như vừa bị tổn thương thùy trán vậy. Đó là lý do ông ta có thể coi thần dân của mình không khác gì những món đồ chơi vô tri để thỏa mãn thú vui. Và đương nhiên, một vương triều được lèo lái bởi một tâm trí bất ổn như vậy không thể trụ vững. Chúng ta cùng bước sang phần cuối cùng, ngọa triều và sự suy tàn tất yếu. Có lẽ tất cả chúng ta đều từng nghe qua biệt danh khét tiếng này, ngoại triều, vị vua nằm thiết triều. Giả sử truyền miệng rằng do lối sống hoang dâm vô độ, ông ta mắc bệnh trĩ nặng đến mức không thể ngồi được. Cái tên này từ đó trở thành một vết nhơ lịch sử, phác họa hình ảnh một vị vua yếu ớt, bệnh hoạn và trụy lạc. Nhưng mọi người thử chậm lại một chút, sự thật lịch sử có đúng là chỉ đơn giản như vậy không? Thực ra có một mâu thuẫn lịch sử khổng lồ ở đây. Một mặt, giả sử thêu dệt hình ảnh một quân vương tàn tạ nằm một chỗ, nhưng mặt khác, các ghi chép quân sự chính thức lại xác nhận rằng chính ông ta đã trực tiếp cưỡi ngựa chỉ huy tới 6 chiến dịch quân sự lớn để đánh dẹp phản loạn. Đáng nói nhất, chiến dịch cuối cùng diễn ra chỉ vỏn vẹn 2 tháng trước khi ông qua đời. Hãy nghĩ mà xem, một cơ thể ốm yếu đến mức không thể ngồi thiết triều thì làm sao có đủ sức lực chinh chiến liên miên trên lưng ngựa được. Đây là một điểm mù lịch sử rất lớn. Rất nhiều học giả vẫn đang tranh luận liệu hình ảnh ngọa triều có đơn thuần là một đòn tấn công chính trị nhằm bôi nhọ cựu vương để hợp pháp hóa triều đại kế tiếp hay không. Dù sức khỏe thể chất thực sự của ông ta có ra sao, thì sự sụp đổ của một triều đại hiếm khi nào chỉ do một cá nhân. Để lý giải toàn diện, chúng ta áp dụng mô hình The Toxic Triangle hay tam giác độc hại. Triều tiền Lê lúc bấy giờ hội tụ đủ 3 yếu tố tử huyệt. Thứ nhất, một nhà lãnh đạo mang tính phá hoại, gặm nhấm bởi các hội chứng tâm lý. Thứ hai, một triều đình gồm những kẻ tùy tùng vô cùng sợ hãi, chỉ biết phục tùng mù quáng. Và thứ ba, một môi trường quốc gia còn quá non trẻ, thiếu vắng nền tảng thể chế vững chắc. Cái tam giác độc hại này chính là chiếc nôi hoàn hảo nuôi dưỡng ác quỷ và tất yếu kéo theo sự sụp đổ của tính hệ thống. Để khép lại bài phân tích hôm nay, chúng ta cùng nhìn lại một bí ẩn vẫn còn gây chấn động giới học giả. Lê Long Đĩnh qua đời đột ngột ở tuổi 24. Rốt cuộc đó là một cái chết do bạo bệnh như sử cũ chép lại, hay thực chất là một cuộc ám sát tinh vi bằng thuốc độc do Lý Công Uẩn sắp đặt, như nhiều nguồn giã sử đồn đoán. Bất luận sự thật chính trị phía sau là gì, dưới lăng kính tâm lý học, cái chết và sự mất ngôi của ông chính là minh chứng tàn khốc nhất cho sự tự hủy diệt của một trí óc bị quyền lực tuyệt đối xâm chiếm. Bài học từ chiếc ngai vàng đẫm máu đó vẫn nhắc nhở chúng ta rằng, khi quyền lực không bị giới hạn, nó sẽ nuốt chửng cả lý trí lẫn chút lòng trắc ẩn cuối cùng của con người. Cảm ơn mọi người đã theo dõi bài phân tích. Hẹn gặp lại trong những chủ đề hấp dẫn tiếp theo.